Chào mừng các vị đến với tàu du lịch từ thiện. Đây là quỷ khách hay là NPC vậy? Tôi vào cánh cửa này, chẳng lẽ không phải là để khiến cho một kẻ nằm vùng trong La Sinh môn nào đó phải kẹt lại trong cánh cửa này sao? Cứ tưởng cậu định ở luôn trong đó làm hộ khẩu vĩnh viễn chứ. Tay chân vẫn còn nguyên vẹn. Xem ra cánh cửa đó chưa hành các người ra bã nhỉ. Thạch Vũ có biết tin tôi tự vào cửa một mình không? Không, chúng tôi đều giúp anh giấu anh ta rồi. Và lại hiện giờ anh ta cũng không ở đây. Cậu đừng nghe cậu ta nói linh tinh. Thoát được ra khỏi cửa tuyết là tốt rồi. Còn cô, mắt sắc dính luôn vào túi áo anh ta rồi kìa. Lại đang tính toán cái gì đấy? Lần này anh có lấy được mảnh ghép tranh không? Đây là mảnh ghép thứ 3. Lát nữa đưa anh ta vào, xem có ghép ra được hình thù gì mới không. Vẫn còn thiếu 9 mảnh nữa. Mà nói chứ chuyến này cậu cũng mệt phở dâu rồi. Có nhận được quỷ khí nào mới không? Có chứ. Đây là kim chỉ nam trong cửu hiếu. Bên trong đang trấn áp một oán linh đáng thương. Nhìn cái này là biết không hề đơn giản rồi. Không biết ai mà may mắn thế không biết. Kim Liên lấy được 2 món quỷ khí cực mạnh. Công dụng của nó rất đáng gờm. Có thể áp chế quỷ trong một khoảng thời gian. Trong lúc bị áp chế, quỷ không thể di chuyển, cũng không thể sử dụng bất kỳ kỹ năng nào. Cũng có thể chọn đẩy lùi một con quỷ trong 10 giây. Và trước khi cờ huyết này kết thúc, có thể áp chế một phần năng lực của quỷ. Nói nãy giờ, tôi nhớ trước đây anh cũng từng tự vào cửa một mình. Có lấy được quỷ khí nào xịn sò không? Ha ha. Vẫn có một món. Là trước đây trong một cửa tuyết, tôi vô tình lấy được thôi. Bây giờ bên trong còn lại 6 viên. Ngậm trong miệng, nhắm mắt nghĩ về nơi muốn đến. Sau đó nuốt xuống là sẽ được dịch chuyển tới đó. Tất nhiên là tôi đã thử rồi. Viên thuốc này không thể đưa quỷ khách từ trong cửa huyết về lại thực tại được. Thế là lãng phí mất một viên vốn dĩ có thể dùng để lừa. Hết cứu thật sự. Anh Lượng, cánh cửa thứ 7 của em còn một tuần nữa là mở rồi. Anh và Mập Tỷ đều có kinh nghiệm hơn em. Mong hai người có thể dìu dắt em một chút. Đừng nói với anh ấy, tôi không muốn anh ấy phải lo lắng. Gợi ý này sạch sẽ quá mức rồi. Gợi ý của cánh cửa thứ 7 không nên đơn giản như vậy. Trước đây tôi từng đi theo quỷ xá, có mấy người cũ đã vào cánh cửa thứ 7 vài lần. Chỉ riêng quy tắc thôi đã viết tận 5-6 dòng rồi. Cánh cửa này giấu quá nhiều thứ. Cũng không thể nói với cậu được, mà cũng không được phép nói với cậu đâu. Thế này đi, ngày mai tôi sẽ nói chuyện này với Lãnh Mặc. Chúng tôi sẽ bàn bạc kỹ lại, rồi sẽ cho cậu một câu trả lời. Ngày hôm sau, Mạnh Uyên trao đổi với Lãnh Mặc về chuyện Vân Thành. Vào cửa huyết thứ 7, cả hai đã thống nhất ý kiến, định cả 3 người sẽ cùng nhau đi vào cửa huyết thứ 7. Coi như là một lần rèn luyện vậy. Này, anh bảo trên tàu này có kích hay để xem. Khi nào thì mới bắt đầu đây? Nhiệm vụ, thoát khỏi tàu du lịch trong vòng 5 ngày và đợi xe buýt. Gợi ý 1, tàu chạy về hướng Nam. Gợi ý 2, khởi động cano. Và mở cửa kho tiền đều cần có chìa khóa. Mỗi chìa khóa chỉ có thể sử dụng một lần. Các vị quỷ khách từ phương xa tới, đã tiếp đón chậm trễ rồi. Bỉ Nhân, Vương Thế Huân là chủ nhân của con tàu du lịch từ thiện này. Phụ thân tôi là Vương Sùng Thiện, chắc hẳn các vị cũng đã từng nghe danh. Cái ông Vương Sùng Thiện gì đó anh nghe bao giờ chưa?
Chưa nghe bao giờ, chắc là ông lão nhặt đồng nát ở đâu đó thôi. Ông ấy là Thạch Thủ Sơn ở Vịnh Lâm Lan đấy. Mục đích của chuyến đi này chính là hộ tống số tiền từ thiện là tâm huyết cả đời của ông ấy đến đảo Hải Âu để hỗ trợ kịp thời cho viện mồ côi ở đó. Số tiền tài trợ là 200 triệu tệ. Cũng xin các vị hành khách cùng chứng kiến khoảnh khắc thiện nguyện này. Gia phụ tuổi tác đã cao, không chịu nổi sóng gió dập dình, lúc này đang nghỉ ngơi trong khoang tàu. Con tàu này cũng có thâm niên rồi, khó tránh khỏi có vài chỗ kỳ quặc. Đặc biệt là kho băng ở đuôi tàu đã lâu không sửa chữa. Hệ thống làm lạnh thường xuyên gặp sự cố, thỉnh thoảng sẽ có vài tiếng động lạ. Vì sự an toàn của các vị, cũng là để không làm phiền đến gia phụ, xin hãy nhất định tránh xa nơi đó ra. Còn về những chuyện khác, cứ yên tâm, trên tàu này sạch sẽ lắm, không có mấy thứ dơ bày đó đâu. Về hai chữ sạch sẽ mà Vương Thế Huân nhấn mạnh, các quý khách tự nhiên hiểu rõ anh ta đang ám chỉ điều gì. Đây là cờ tuyết, lại còn là cờ tuyết thứ 7 với tỷ lệ bay màu lên tới 95%. Việc xuất hiện ma quỷ là điều tất yếu thôi. Nếu các vị đều đã đi tới được cờ huyết thứ 7 này thì chắc chắn đều là những tay lão luyện cả rồi. Không cần phải giấu giếm làm gì. Hay là chúng ta tự giới thiệu về nhau một chút đi, để thuận tiện cho việc hoàn thành nhiệm vụ hoặc hợp tác sau này. Nếu đã không ai lên tiếng, được rồi, vậy tôi xin làm người tiên phong. Tôi tên là Bạch Sơn. Đây cũng là cánh cửa thứ 7 của tôi. Nhiên Thu Thiện cùng thuộc quỷ xà với Bạch Sơn. Phạm Tâm cửa thứ 7 đi cùng với bọn họ. Tôi tên Mai Tinh. Đây là chồng tôi, Vương Hằng Nhiên. Còn đây là em trai tôi, Mai Lâm. Sau đó, nhóm Vân Thành cùng với Viên Hiểu và một vài người khác cũng lần lượt tự giới thiệu bản thân. Đây là cửa huyết thứ 7. Cửa sẽ cho chúng ta nửa ngày an toàn. Mọi người đi tìm manh mối trước đi. Chúng ta về chỗ ở xem thử trước đã. Cái tên bên dưới kia nhìn giống thầy đồng ở học viện thế nhỉ? Từ những gì Vương Thế Huân vẽ ra, có thể biết được nhiệm vụ của chuyến tàu du lịch lần này là trong vòng 5 ngày phải vận chuyển 200 triệu tệ tới viện mồ côi đào Hải Âu. Chúng ta chỉ cần ở trong khoang tàu đợi đến ngày thứ 5 là có thể rời khỏi cánh cửa này một cách thuận lợi. So với độ khó của cửa huyết thứ 7, chuyện này có vẻ quá đơn giản rồi. Hoặc là năng lực của lệ quỷ lần này cực kỳ mạnh, hoặc là lộ trình lần này có vấn đề gì đó. Và lại, NPC lần này lại dặn là không được tới kho băng. Biết đâu sinh lộ lại nằm ở đó cũng nên. Còn có gợi ý nhắc tới chìa khóa nữa. Chia làm chìa khóa khởi động cano và chìa khóa kho tiền, lại còn chỉ dùng được một lần. Thật sự rất gắt. Cánh cửa đưa ra gợi ý này là muốn chúng ta ra khơi để thám hiểm sao? Các quý ông quý bà bên trong ơi, tàu du lịch này không cho phép đi sang phòng nhau đâu. Hơn nữa chủ nhà không thích khóa cửa, nên xin mời các vị hãy quay về phòng của mình. Mời các quý ông quý bà mở cửa ra. Nếu không tôi sẽ phải dùng biện pháp khác để mở cửa đấy. Tiểu Thành, mở cửa đi. Cánh cửa thứ 7 thường sẽ cho quý khách một ngày an toàn. Thông thường mà nói, ngày đầu tiên NPC hoặc lệ quỷ sẽ không gây hại cho quý khách đâu. Chủ nhà không thích người khác khóa cửa lại. Đúng rồi, bây giờ là hơn 11 giờ 50 rồi. Sắp tới 12 giờ trưa rồi. Mời các quý ông quý bà tới nhà hàng dùng bữa trưa. Mấy thứ này cứ nhìn chằm chằm chúng ta. Giận tóc gáy quá, tôi sợ. Thưa ông, bây giờ là 12 giờ 01 phút rồi. Thật đáng tiếc, ông đã tới muộn. Chúc các quý bà quý ông dùng bữa vui vẻ. Khi nhóm hành khách đó hóa thành vũng nước rồi tan biến vào không khí, mọi người mới dần dần định thần lại. Từ chuyện vừa mới xảy ra, đúng là đồ ngáo, đi vệ sinh thôi cũng để muộn được. Bữa ăn này vui vẻ thật đấy. Suýt nữa thì làm tôi bay màu vì sợ rồi. Mấy cái khuôn mặt cười mèo mò đó, như thể muốn xử lý chúng ta thật vậy. Chẳng phải đã xử lý một người rồi đó sao? Không phải chứ, quỷ của cờ huyết thứ 7 này đều lộng hành ra mặt thế này à? Ngay trước mặt NPC mà ra tay xử lý người. Thế mà cái ông Vương gì đó còn bảo trên tàu sạch sẽ lắm. Hóa ra là diễn kịch với chúng ta à? Bây giờ đến diễn cũng không thèm diễn nữa luôn phải không? Tại sao cánh cửa này không cho chúng ta bất kỳ thời gian an toàn nào cả vậy? Vừa bắt đầu đã ra tay xử lý người một cách lộ liễu như thế. Có lẽ cánh cửa này thực sự không bình thường đâu. Biết đâu Quách Hồng Vĩ vẫn chưa bay màu.
Nhưng rõ ràng chúng ta đều đã thấy Quách Hồng Vĩ bay màu rồi mà. Hơn nữa lúc ra đi trông cực kỳ thê thảm. Các người đều không để ý tới một chi tiết sao? Khi phần cơ thể của Quách Hồng Vĩ bị đám hành khách đó chia chắc xong, phần còn lại đã hóa thành hơi nước và trôi mất khỏi cửa huyết. Dọn dẹp hiện trường cũng cần một khoảng thời gian chứ. Cho nên là Quách Hồng Vĩ thật rất có thể đã bị tráo đổi rồi. Việc cấp bách lúc này là phải tìm xem Quách Hồng Vĩ thật đang ở đâu. Mọi người đừng bàn tán nữa. Ăn cơm trước đã, cái này quan trọng hơn. Ăn xong buổi chiều mới có sức mà tìm manh mối. Mọi người bắt đầu lục lọi tìm đồ ăn trong nhà hàng, nhưng lại phát hiện tất cả các đĩa đều trống không. Chẳng có cái gì cả. Ăn uống gì tầm này nữa? Định để chúng ta hít khí trời à? Xin hỏi trưa nay các vị muốn dùng món gì không? Thật sự không ăn chút gì sao? Chúng tôi tất nhiên là có ăn rồi. Vậy các vị muốn ăn gì nào? Mọi người gọi món xong liền quay lại bàn ngồi chờ đợi. Không được, tôi nhịn không nổi rồi. Tôi phải đi vệ sinh. Anh bảo Tiểu Thành liệu có quay về an toàn được không? Cũng khó nói lắm, trừ khi cậu ấy có quỷ khí nào mạnh. Lại thêm một tên ngáo không có não. Lúc nào rồi còn đi vệ sinh nữa. Không hiểu sao anh ta lại lết được tới cửa huyết thứ 7 này nữa. Mười mấy phút sau, thức ăn đều đã được dọn lên hết. Mạnh Uyên và Lãnh Mặc thấy Vân Thành vẫn chưa quay lại thì đã lờ mờ đoán được chuyện gì đã xảy ra với cậu ấy. Thưa các quý ông, các quý bà thấy món ăn thế nào? Nếu đã dùng xong rồi thì phiền mọi người thanh toán cho ạ. Tổng cộng là 872 tệ. Sao thế? Có ai muốn quỵ tiền ăn chùa không? Quỷ, cả bọn biết rõ mình đã dính vào cái bẫy của con quỷ phục vụ, nên đều nắm chặt quỷ khí của mình, định tìm cách thoát thân. Tiền anh muốn ở đây. Anh muốn 872 tệ. Vậy tôi đưa anh 900 luôn. Ôi trời! Quách Hồng Vĩ, cậu chưa bay màu à? Tiểu Quách Hồng Vĩ, dừng lại đi. Hai người đang diễn phim tình cảm đấy à? Con không mau nói xem đã có chuyện gì xảy ra với cậu đi. Tôi cứ tưởng là mình không bao giờ được gặp lại mọi người nữa chứ. Thật là quá nguy hiểm. Tôi vào nhà hàng muộn nên cứ ngỡ là xác định bay màu rồi. Kết quả là khoảnh khắc phần trên rời khỏi cơ thể. Tôi bị dịch chuyển vào cơ thể của con quỷ phục vụ. Mọi lời nói hành động đều bị kiểm soát. Tôi đã cố gắng hết sức để đưa ra gợi ý sinh lộ cho các người, mới có thể thoát khỏi sự kiểm soát đó. Cậu em Vân này, đa tạ cậu nhiều lắm. Chuyện nhỏ thôi, Tiểu Thành mà. Cứ tưởng cậu định ở luôn trong đó làm hộ khẩu vĩnh viễn chứ. Lạ thật, sao câu này nghe quen tai thế nhỉ? Làm sao cậu phát hiện ra được quy tắc ẩn vậy? Mọi người đi ăn ở nhà hàng mà chưa bao giờ trả tiền à? Thế giới linh dị cũng là một thế giới có logic mà. Đã tới cửa thứ 7 rồi, chắc chắn là muốn gài bẫy mình. Tôi thấy tên phục vụ đó nhìn chúng ta ăn mà cười kinh dị thế kia, là để đề phòng hắn kiếm chuyện thôi. Nếu không thì chẳng phải các người đều kẹt luôn ở trong đó rồi sao? Người anh em, tôi thấy khả năng quan sát và thể lực của cậu đều rất tốt. Làm sao có thể phá giải cục diện và tìm thấy tiền trong thời gian ngắn như vậy được? Hi hi, tôi chỉ được cái thể lực tốt với may mắn thôi. Lúc về phòng tôi có lục lọi mấy cái ngóc ngách, không ngờ tìm được vài nghìn tệ nên mang theo luôn. Mọi người ăn xong liền để lại phương thức liên lạc cho nhau và hẹn 7 giờ tối nay sẽ tập hợp tại nhà khách du lịch. Sau đó phân tán ra bắt đầu tìm kiếm con tàu. Vậy tóm lại là đã có chuyện gì xảy ra với cậu thế? Lúc thấy Bạch Sơn gọi món, tôi đã nhận ra có gì đó không ổn rồi, nên mới giả vờ đi vệ sinh để lừa con quỷ phục vụ lên lầu tìm tiền. Tiền nằm ngay dưới thảm trước cửa phòng ấy. Lúc quay lại thì gặp Vương Thế Huân ở hành lang. Anh ta cười mỉm hỏi tôi định đi đâu. Con bảo đang giờ ăn thì không được chạy lung tung. Tôi bị anh ta dồn vào ngõ cụt nên đã dùng quỷ khí bình thuốc tay của mình. Ngày đầu tiên mà cậu đã dùng quỷ khí rồi sao? Đây là cửa tiết thứ 7. Trong cánh cửa này chỉ được sử dụng một món quỷ khí thôi. Đúng vậy, sau đó tôi được dịch chuyển quay lại đây. Nhưng không sao, quỷ khí của tôi không bị giới hạn tiền tệ. 3 cánh cửa sau có thể sử dụng nhiều lần. Vậy cậu phải hành động trước một bước rồi. Cậu đã bị Vương Thế Huân để mắt tới. Dù hiện tại anh ta sẽ không ra tay xử lý người lộ liễu, nhưng vẫn cực kỳ nguy hiểm. Đừng quên kết cục của Quách Hồng Vĩ trưa nay. Anh ta có thể kiểm soát sức mạnh. Trưa nay nếu không có anh ta kìm hãm, đám hành khách đó đã xử lý chúng ta sạch bách rồi. Dù có quỷ khí cũng vô dụng thôi. Mê mơ, cậu rõ ràng có thể chỉ trả tiền cơm của chúng ta thôi mà. Tại sao lại phải trả cho tất cả mọi người làm gì? Cậu làm vậy thực ra cũng đúng thôi. Những người đó có thể giúp chúng ta thăm dò xem cách thức xử lý người của đám quỷ quái đó như thế nào. Tiếp theo nên suy nghĩ xem sinh lộ là gì. Vương Thế Huân có nhắc tới kho băng của gia chủ, rồi chìa khóa trong gợi ý nữa.
cano, kho tiền. Đều phải tìm trên con tàu này. Kho băng hoặc kho tiền rất có thể đang giấu bí mật gì đó. Cũng có thể là nơi trú ngụ của lệ quỷ hùng mạnh. Hiện tại chúng ta cũng đã xác nhận được rồi. 12 giờ chưa bắt đầu phải có mặt ở nhà hàng. Đó là quy tắc sinh tồn. Đúng rồi. Anh không nói là tôi quên mất. Lúc nãy ở dưới đáy đĩa trong nhà hàng, tôi có phát hiện ra chiếc chìa khóa này. Khả năng chiếc chìa khóa này là của kho tiền, là cực kỳ thấp. Nhưng nhất định phải cắt cho kỹ, đừng để các quỷ khách khác nhìn thấy cánh cửa này. Cửa tuyết ít bị giới hạn. Quỷ có thể dùng các phương pháp để kiểm soát con người, nhưng quy tắc hạn chế khiến chúng không thể trực tiếp xử lý chúng ta. Đúng là lòng người khó đoán. Đặc biệt phải đề phòng nhóm Bạch Sơn. Tóm lại là bắt đầu tìm kiếm thôi. Khi tìm kiếm cố gắng đừng tách đoàn. Quỷ khí phải để ở vị trí nào tiện tay lấy nhất ấy. Chúng ta xuống bên dưới đi. Bên trên người đông mắt tạp. Cứ để chiến trường lại cho bọn họ đi. Tầng trừ 1 khu giải trí, tầng trừ 2 khu kỹ thuật phụ trợ. Phụ 2. Cần có chìa khóa mới mở được. Chìa khóa kho băng rốt cuộc ở đâu nhỉ? Hay là nó được trộn lẫn với chìa khóa kho tiền và chìa khóa cano rồi? Trong kho băng rõ ràng là đang giấu thứ gì đó, nhưng tạm thời không thể tấn công tôi. Cũng may là có cánh cửa này. Việc cấp bách là phải tìm được chìa khóa kho băng. Có thể là nó trộn chung với kho tiền và chìa khóa cano đấy. Chỉ là cửa tuyết không có gợi ý gì. Chúng ta sang bên cạnh tìm thử xem. Mấy thứ mà đám quỷ khách đó tìm được chắc chắn sẽ không chia sẻ đâu. 12 chiếc. Khốn khiếp. Cờ huyết cũng thật là quá đáng. Rõ ràng có 13 quỷ khách, mà cố tình chỉ cho có 12 con thuyền. Cả buổi chiều, 3 người lục soát toàn bộ tầng hầm thứ 2. Cuối cùng cũng tìm thấy một chiếc chìa khóa trong phòng cầu giao điện. Thời gian không còn sớm nữa. Đi tập hợp với bọn họ để trao đổi thông tin đi. Có vài người tự mình quan sát kém thì thôi đi. Lấy đâu ra cái mặt dày mà đòi tranh chìa khóa với chúng tôi. Có mấy người còn chẳng biết mình đang ở cánh cửa thứ mấy nữa. Cứ tưởng cửa huyết là trò chơi đồ hàng à. Đúng là đáng đời trưa nay bị quỷ ám. Cái đồ, ông nói cái gì cơ? Ông không có mẹ à? Ông tưởng ông lấy được thì nó là của ông chắc. 4 người mà không đấu lại nổi 3 người. Không có năng lực bảo vệ chìa khóa lại đi đổ lỗi cho người khác à? Xem chừng hai nhóm này vừa rồi tranh giành chìa khóa ở trên lầu. Chắc là nhóm kia tìm thấy trước rồi bị Bạch Sơn nẫng tay trên, nên mới đánh nhau rồi kết thủ đấy. Được rồi, mọi người quậy đủ chưa? Mới ngày đầu tiên ở cửa thứ 7 đã nội chiến rồi. Muốn bị quét sạch cả lũ à? Bây giờ nên chia sẻ manh mối với nhau đi, để biểu thị thành ý. Vậy nhóm chúng tôi nói trước. Ở tầng 3 khu phòng thuyền trưởng của tàu du lịch, chúng tôi phát hiện một bóng người đen kịt đáng sợ. Cứ đứng im bất động ở đó. Muốn sống thì ngày mai tốt nhất đừng có lên đó. Biết đâu vừa lên là kích hoạt quy tắc xử lý người đấy. Cô ta đang cố ý giấu nhẹm chuyện. Tìm thấy chìa khóa dưới chậu cây ở khu tham quan rồi. Mọi người đều nhìn ra là cô ta đang giấu giếm, nhưng cũng không hỏi nhiều. Đến lượt các người rồi đấy. Chính là bọn họ. Vốn dĩ chúng tôi tìm thấy một chiếc chìa khóa, nhưng bị bọn họ cướp mất rồi. Đã bảo là lập đội mà quay lưng cái là bị đâm sau lưng ngay. Mong mọi người đừng tin bất cứ lời nào của bọn họ hừ. Chúng tôi thì chẳng tìm thấy cái gì cả. Cô im dùng cái đi. Cùng là phụ nữ với nhau, mà tôi chưa thấy ai trơ trẽn như cô đâu. Nghe được một đống manh mối rồi, giờ lại bảo chẳng tìm thấy cái gì. Thấy cái khí thế cãi lộn lúc nãy đâu rồi? Cô tưởng đây là chơi ma sòi mà bảo bỏ qua là bỏ qua. Chị ơi đừng chấp hạng người như họ. Cô không sợ chúng tôi đưa thông tin sai để lừa cô à? Cô thực sự muốn nghe chứ gì? Tôi cũng có thể nói đây là suy đoán của chúng tôi. Chúng tôi đã xuống tầng 2 xem thử, không gặp nguy hiểm gì. Tôi đoán chìa khóa hiện tại có 12 chiếc, tương ứng với 13 người chúng ta. Vậy nên chắc chắn sẽ có 2 người không có chìa khóa. Gợi ý cũng có nói rồi. Trong 13 chiếc chìa khóa cano có lẫn một chiếc chìa khóa kho tiền. Nhiều hơn nữa thì tôi cũng không biết đâu. 13 người, 12 thuyền, 12 chìa thuyền, thêm một chiếc chìa khóa kho băng nữa. Vừa đẹp luôn. Tôi thấy Bạch Sơn nói cũng khá đúng đấy. Chúng tôi đã xuống tầng hầm thứ 2. Trong đó có kho băng của Vương Tiên Sinh. Còn có một phòng đậu thuyền nữa. Vừa vặn có 12 con thuyền. Cửa tuyết vẫn luôn tàn khốc như vậy. Tiếc là chúng tôi cũng giống các người, chưa tìm thấy chìa khóa. Tôi nghĩ việc tìm kiếm nên luân phiên đi, để còn hỗ trợ lẫn nhau. Hôm nay chúng tôi xuống tầng hầm 2, ngày mai sẽ lên tầng 3. Các người đổi xuống tầng dưới đi. Đó là kế hoạch tìm kiếm dự kiến.
Mọi người không có ý kiến gì chứ? Thấy mọi người đều đồng ý, nhóm Mạnh Uyên 3 người liền rời đi, đi tới nhà hàng để ăn cơm. May mà trong nhà hàng vẫn còn khá bình thường, không còn sự làm phiền của con quỷ phục vụ lúc trưa nữa. Những hành khách khác bên trong cũng trở nên bình thường trở lại. Mọi người ăn xong liền ai về phòng nấy. Chìa khóa kho băng và 12 con thuyền trong phòng đậu thuyền kia nữa. Chủ nhà không thích khóa cửa. Đúng rồi, tại sao chủ nhà lại không thích khóa cửa chứ? Cả con tàu lớn như thế này, 13 người đã tìm khắp lượt rồi, mà chẳng thấy bóng dáng Vương Sùng Thiện đâu cả. Thứ bị nhốt trong kho băng kia, liệu có phải chính là gia chủ Vương Sùng Thiện không? Chiều nay cửa kho băng không mở được là do bị khóa bằng chìa. Hèn gì gia chủ lại kiêng kỵ việc khóa cửa đến thế. Một khi khóa cửa, có thể sẽ trực tiếp kích hoạt sự tấn công vô điều kiện của ông ta. Nhưng tại sao gia chủ lại bị nhốt ở đó chứ? Thưa quý cô, tôi là thuyền trưởng của chuyến tàu này. Xin hỏi, cô có nhìn thấy chiếc chìa khóa để khởi động con tàu này không? Hình như chìa khóa tàu bị mất rồi. Không có chìa khóa, không khởi động được tàu đâu. Bó tay, sao tự nhiên lại lòi đâu ra thêm một chiếc chìa khóa tàu nữa thế? Liệu nó có liên quan gì đến chìa khóa cano và chìa khóa kho tiền mà chúng ta tìm hôm nay không? Dưới lầu là phòng của 4 người nhóm Viên Hiểu. Cái người ở ngay tầng dưới chắc là lành ít dữ nhiều rồi. Tôi không muốn bay màu đâu, làm ơn tha cho tôi đi. Tôi thực sự không thấy chiếc chìa khóa nào cả. Thực sự là không nhìn thấy sao? Không, đừng mà. Dương Lệ Đình không có ở đây. Đêm qua chỗ các người đã xảy ra chuyện gì thế? Bay màu một đứa rồi. Tôi thấy đúng là tự tìm đường đăng xuất mà. Đã đi tới cửa thứ 7 rồi, mà cái đạo lý buổi tối không được mở cửa cho quỷ cũng không hiểu. Ăn cơm trước đi. Ăn xong cùng quay về xem thử 3 người Mạnh Uyên thế nào. Ăn vội vài miếng rồi liền rời khỏi nhà hàng. Vân Thành đem những suy luận đêm qua của mình nói cho Mạnh Uyên và Lãnh Mặc nghe. Tiểu Thành có tiến bộ đấy nhỉ? Suy luận của cậu cơ bản là đúng hết rồi. Theo như quy tắc của con quỷ thuyền trưởng đó, hôm nay chúng ta buộc phải tìm thêm chìa khóa để đề phòng bất trắc. Các người đã bỏ qua một gợi ý cực kỳ quan trọng rồi. Gợi ý 1, tàu chạy về hướng Nam. Nếu con tàu thực sự đang chạy về hướng Nam, chúng ta còn có thể dùng quỷ khí để trụ đến cuối cùng, cố gắng không kích hoạt quy tắc bay màu. Nhưng nếu con tàu căn bản không hề chạy về hướng Nam thì rắc rối to rồi đấy. Vậy lát nữa lên tầng 3, chúng ta tập trung tìm la bàn, bản đồ hoặc mấy thứ tương tự nhé. Mê mông, khi mọi người đi tới phòng của Dương Lệ Đình, trong phòng trống rỗng, người đã ra đi đã được cửa huyết dọn dẹp sạch sẽ. Đêm qua con quỷ đó đã đến trước cửa, khống chế Dương Lệ Đình lại gần cửa để mở khóa. Chìa khóa bóng loáng mà hắn muốn 8 phần chính là chìa khóa cano chúng ta đang tìm, hoặc là chìa khóa kho tiền. Cũng chẳng biết là ai đã cướp chìa khóa của người khác. Thế này có tính là gián tiếp hại người không? Nếu Dương Lệ Đình hóa thành lệ quỷ báo thù thì cũng thú vị đấy. Hèn gì có vài người hành xử thật khó coi. Đủ rồi, Vân huynh đệ nói cũng không hoàn toàn đúng. Ai biết được có phải cô ta tự mình xáo phạm điều kiện ra đi khác hay không. Tóm lại, mọi người cứ tiếp tục tìm chìa khóa trên tàu đi. Nghe đến việc tìm chìa khóa, mọi người lập tức dừng tranh cãi. Ai nấy tự tản ra đi tìm manh mối. Đêm qua, Dương Lệ Đình rõ ràng có thể dùng quỷ khí chống đỡ một lát, vậy mà lại ra đi nhanh như thế, chứng tỏ không có chìa khóa thì có quỷ khí cũng không sống nổi. Sao anh cứ nhất định phải lên tầng 3 vậy? Vương Hằng Nhiên bọn họ rõ ràng đã nói trong phòng thuyền trưởng có bóng đen, chỗ đó tà môn lắm. Tôi lại thấy chỗ đó mới có đường sống. Không phải chúng ta cần tìm la bàn và bản đồ sao? Cả con tàu này ngoài phòng thuyền trưởng thì còn ở đâu nữa? Chia nhau ra nhưng đừng đi quá xa. Nhóm Vương Hằng Nhiên chắc chắn đã lục soát khu tham quan và bên ngoài rồi. Chìa khóa chỉ có thể giấu ở những nơi hẻo lánh hơn, để ý những điểm bất thường.
Nếu bị nhóm Vương Hằng Nhiên lục sạch thì xong. Bỏ tay luôn. Thêm. Vết chảy sức này hình như còn mới. Tìm thấy rồi, giấu ở chỗ này. Hèn gì Vương Hằng Nhiên bọn họ không phát hiện ra. Cái chìa khóa này cảm giác không đúng lắm. Là của kho tiền hay của kho lạnh đây? Tôi thấy khả năng cao là chìa khóa kho băng. Hay là chúng ta xuống tầng hầm 2 thử xem. Cứ cất đi đã, đừng vội kiểm chứng. Gợi ý nói mỗi chìa khóa chỉ được dùng một lần. Lỡ như không đúng thì lãng phí mất. Hơn nữa nhóm Bạch Sơn cũng đang ở tầng dưới. Đụng mặt rồi lại xảy ra xung đột thì phiền phức lắm. Đến phòng thuyền trưởng thử đi, xem có món nào xác định được phương hướng không. Hai người ở ngoài canh chừng nhé, có biến thì gọi tôi. Vào đi, không có bóng đen nào cả. Khốn khiếp, màn hình hiển thị hỏng rồi. Không thấy được phương hướng. Cái tên Vương Hằng Nhiên đó của Nhiên lừa mình. Dám bảo tầng 3 có bóng đen. Rõ ràng là muốn nút chọn chìa khóa ở đây. Cái la bàn này. Vân Thành, Lãnh Mặc khi định chạy đi, lại phát hiện cơ thể mình không cử động được nữa. Điều này khiến họ liên tưởng đến Quách Hồng Vĩ bị nhập. Chạy mau, còn 20 phút nữa là 12 giờ rồi. Toang rồi, vẫn chưa thể lối ra. Không lẽ gặp phải quỷ đả tường rồi sao? Chúng tôi thấy chìa khóa du thuyền rồi. Ngươi nói ngươi thấy chìa khóa rồi sao? Đúng vậy. Nó nằm trong túi của quý cô kia kìa. Tiểu Thành, vẫn ổn chứ? Mau đi thôi, còn 10 phút nữa là đến giờ ăn. Sắp 12 giờ rồi, chẳng lẽ nhóm Quách Hồng Vĩ đã gặp chuyện gì sao? Đến rồi, sắp đến rồi. Bảo mọi người chia nhau ra tìm manh mối, mà mọi người phát hiện được gì mà về muộn thế này. Cũng may bây giờ mới là 11 giờ 58 phút. Quý cô họ Vĩ này, cô xem, mọi người đều đang đợi cô khai tiệc đấy. Tiếc quá, cô đến muộn rồi. Không, tôi không đến muộn. Mới có 11 giờ 58 phút thôi mà. Tôi rõ ràng đã đến đúng giờ. Tiếc là cô vẫn đến muộn. Chúc quý vị dùng bữa vui vẻ. Quy tắc vẫn tàn khốc như vậy. Quy tắc mới của nhà hàng có nghĩa là mỗi ngày chúng ta ở lại trên con tàu này, chắc chắn sẽ có một người phải ra đi. Khốn khiếp, điều này nghĩa là sẽ không còn ai liều mạng ra ngoài tìm chìa khóa nữa. Lòng người khó đoán, ai cũng phải đề phòng mình là người cuối cùng đến nhà hàng. Nhưng ban đêm chẳng phải sẽ thành một vòng lặp không lối thoát sao? Vậy thì chiều nay có tiếp tục kế hoạch thay phiên tìm kiếm không? Chúng ta xuống tầng hầm 2 đi. Chìa khóa, phải tìm thêm thật nhiều chìa khóa. Nếu không tất cả chúng ta sẽ giống như họ thôi. Đồng ý, nhưng mà trước khi xuống đó, có nên tổng kết lại những gì tìm được sáng nay không? Đặc biệt là những người đã lên tầng 3, chứng tỏ các người cũng có chút bản lĩnh đấy. Cửa phòng thuyền trưởng đang mở, không hề có bóng đen như Vương tiên sinh nói. Chúng tôi đã lùng sục kỹ một vòng, chỉ tìm thấy cái la bàn này thôi.
Cái này thì có tác dụng gì chứ? Để kiểm chứng xem tàu có thực sự đang chạy về hướng Nam không? Thế nào, nó chỉ đi đâu? Chỉ về phía đuôi tàu. Đầu tàu hướng Nam, đuôi tàu hướng Bắc. Con tàu của thực đang đi về hướng Nam. Chỉ cần sống sót đến ngày thứ 5, thuyền sẽ đến đón chúng ta. Đúng vậy. Nếu lộ trình đã chính xác, vậy thì cũng nên cho chúng tôi xem cái la bàn đó chứ. Gì vậy trời? Nhãi danh mà dám động tay động chân với tôi sao? Mấy người làm cái gì vậy? Bây giờ thì hay rồi, la bàn hỏng rồi, không ai kiểm tra được nữa. Ai bảo mấy người không chịu đưa cơ? Cái la bàn đó đang giúp chúng ta nói dối đấy. Cứ cho họ xem đi, để họ khỏi nghi ngờ. Chúng tôi đã nói là nó chỉ về phía đuôi tàu rồi còn gì. Chẳng biết mấy kẻ suốt ngày chẳng làm gì, mà chỉ giỏi chỉ trích, mỉa mai người khác là hạng nào nữa. Theo tôi thấy thì 3 cái gã cáo già quỷ xá các người nên tự mình đi tìm manh mối đi. Không cần phải nghe manh mối từ lũ đần độn như chúng tôi đâu. Sau này các người có tìm được manh mối gì cũng đừng chia sẻ với lũ đần độn này nhé. Hừ, cứ chờ xem. Không có nhóm Bạch Sơn quấy rầy. Những người còn lại ăn xong liền tụ họp lại để thảo luận về manh mối. Hôm qua chúng tôi chỉ tìm thấy một chiếc chìa này thôi. Chúng tôi đã cố hết sức rồi, tôi cũng không có thêm phát hiện nào khác. Còn tầng hầm 2 thì sao? Vân Thành, hôm qua cậu khẳng định chắc nịch là có tất cả 12 chiếc cano cơ mà. Giờ thì sao? Trước khi xuống dưới, có nên xác nhận lại một chút không? Tôi đã đếm rất kỹ rồi, đúng 12 chiếc. Làm sao mà sai được? Có phải 12 chiếc không? Giờ xuống xem là biết ngay thôi mà. 1, 2, 3, 8, 9, 10. 8, 9, 10. Chiếc cano biến mất rồi. Người đàn ông này thật điên rồ. Chỉ vì đám người này lại gần kho băng mà hắn muốn xử lý sạch sành xanh tất cả mọi người. Bởi vì trong kho băng đang giấu người cha yêu quý của hắn. Vân Thành, mẹ kiếp, hôm qua cậu chẳng báo có 12 chiếc sao? Cậu bị mù hay là cố tình đếm sai vậy? Cậu muốn hại chết chúng tôi đúng không? Thiếu một chiếc cano, nghĩa là trong chúng ta sẽ có thêm một người phải ra đi. Những lời chỉ trích gay gắt như một trận động đất lập tức xé toạc liên minh vốn đã mong manh. Vị trí thuyền còn trống, như một chiếc đồng hồ đếm ngược cái chết đè nặng lên tim mỗi người. Hôm qua tôi đã đếm đi đếm lại mấy lần rồi. Rõ ràng là 12 chiếc mà. Mới qua một ngày sao lại thiếu được chứ? Không phải cậu đếm sai thì là cậu cố tình che giấu. Thiếu 2 chiếc thuyền, có nghĩa là chúng ta sẽ có thêm 2 người phải ra đi đấy. Vân Thành, có phải cậu đã sớm để lại đường lui cho mình rồi không? Bớt nói nhảm đi. Nếu tôi biết số thuyền sẽ giảm đi thì hôm qua tôi có đề xuất thay phiên tìm kiếm không? Tôi còn chỉ ra quy tắc của nhà hàng làm gì chứ? Tôi bị hầm à, nhắc nhở cậu thế là đủ rồi. Nội bộ lục đục không giải quyết được vấn đề gì đâu. Việc cano giảm đi là sự thật, nhưng nguyên nhân chưa chắc là do Vân Thành nói dối. Mọi người đừng quên đây là nơi nào. Cửa huyết vốn dĩ đang không ngừng thu hẹp không gian sinh tồn. Những chiếc thuyền biến mất có lẽ cũng cùng một cơ chế với những chiếc chìa khóa vốn ngẫu nhiên mất đi mỗi ngày thôi. Nên bây giờ tranh cãi ai đếm sai cũng vô nghĩa. Cano đúng là đang giảm dần. Có lẽ liên quan đến việc 2 người kia đã ra đi. Hơn nữa tối nay thuyền trưởng còn quay lại thu chìa khóa. Điều này nghĩa là cuộc tranh giành sẽ càng tàn khốc hơn. Việc cấp bách hiện giờ là xác nhận xem chúng ta đang có bao nhiêu chìa khóa. Dù sao thì chúng dùng để làm gì mới là quan trọng nhất. Lãnh Mặc tiểu thư nói đúng đấy. Chúng ta rời khỏi đây trước đã. Chỗ này ngột ngạt quá. Quay về phòng tiếp đại đi. Mọi người đưa hết chìa khóa ra đây, để ít nhất trong lòng cũng biết đường mà tính. Còn về cano, thiếu thì cũng thiếu rồi. Oán trời trách người cũng vô ích. Nghĩ cách tìm thêm chìa khóa hoặc là tìm đường sống khác mới là việc chính. Vương Hằng, lời của Nhiên tạm thời ổn định được tình hình sắp sụp đổ. Mọi người im lặng rời khỏi phòng để thuyền đi về phía thang máy. Trời ơi, chạy mau đi. Vân huynh đệ, có chuyện gì vậy? Ngoài nhóm Bạch Sơn ra thì chỉ còn Vương Thế Huân thôi. Mọi người đoán xem ai là người yêu cầu không được đến kho lạnh. Thưa quý cô và quý ngài, tôi đã nói là đừng đến gần kho băng rồi mà phải không? Tại sao các người lại không nghe nhỉ? Mau lên trên đi.
Tiểu ca, phía sau có bóng đen kìa. Bỏ tay, nó đuổi kịp nhanh vậy sao? Đâu có thấy gì đâu. Vào khu tắm rửa rồi tách nhau ra trốn đi. Chị mau theo sát vào. Hắn sắp đuổi kịp rồi. Hân hân. Quý cô, quý ngài, tôi đã nói trước là đừng đến kho băng rồi mà. Sao các người không nghe tôi nói gì hết vậy? Nằm xuống mau. Luồng quỷ khí này có thể cầm chân hắn. Nhân lúc này chúng ta mau lên lầu thôi. Không nhịn nổi nữa, lâu vậy rồi không có động tĩnh gì. Chắc là không đuổi theo nữa đâu nhỉ. Quách tiên sinh này, tôi đã dặn đi dặn lại rồi, đừng có lai vãng gần kho băng mà. Nhưng tại sao? Tại sao các người cứ nhất quyết làm trái lời khuyên của tôi vậy? Hình như là giọng của Quách Hồng Vĩ. Ai ở đó vậy? Mau đi thôi Vân Thành, Vương Thế Huân đang đợi ở lối cầu thang phía trên đấy. Chúng ta mà lên là đụng độ ngay. Bây giờ chỉ có thể đi thang máy lên thôi. Những chuyện khác để đến trung tâm du khách rồi nói tiếp. Ở đó an toàn hơn. Quách Hồng Vĩ cũng bay màu rồi. Mới có ngày thứ 2 thôi mà. Lũ quỷ đã bắt đầu mở đợt thanh trừng lớn rồi sao? Chào mừng quý vị đến với tàu từ thiện huyết oa. Nhanh lên, nhanh hơn nữa đi. Vân tiên sinh định đi đâu thế này? Khốn khiếp, là Vương Thế Huân. Tôi đã nói trước là đừng đến kho băng rồi mà. Tại sao anh lại không nghe lời chứ? Cái thằng cháu này định bắt tay với Vương Thế Huân để xử tụ mình rồi. Không, nhìn thần sắc của Viên Hiểu là biết cậu ta đang chạy trốn. Chắc là cậu ta đã dùng quỷ khí rồi. Nhân lúc này chúng ta mau đi qua đó đi. Quỷ khí dùng hết rồi, Quách Hồng Vĩ cũng ra đi rồi. Giờ chỉ còn mình tôi thôi. Lúc trước đã kết oán với nhóm Bạch Sơn, vừa nãy lại làm sức mẹ quan hệ với nhóm Vân Thành. Người duy nhất có thể liên thủ bây giờ chỉ có nhóm Vương Hằng Nhiên thôi. Nhưng không biết họ có chịu giúp mình không nữa. Không đúng. Vừa nãy hình như Vương Thế Huân đã hóa thành làn nước mà đi. Với kỹ năng của tẩu thuốc thì hắn lẽ ra phải biến mất trực tiếp mới đúng chứ. Chẳng lẽ vừa rồi quỷ khí không có tác dụng, mà là hắn tự mình bỏ đi sao? Lẽ nào Vương Thế Huân đã thực sự biến thành quỷ rồi? Vì nhóm Bạch Sơn đã tự ý rời đi rồi. Dáng vẻ vừa nãy của Viên Hiểu chắc là bị quỷ dọa cho phát điên rồi. Mất đi đồng đội, một mình cậu ta khó mà trụ vững được. Hay là chúng ta kết minh đi. Dù sao chúng ta cũng ở cùng một tầng, có thể hỗ trợ lẫn nhau. Bỏ đi, cơ chế của nhà hàng mấy người không phải không biết. Còn 4 ngày nữa, ít nhất sẽ còn 4 người nữa phải ra đi. Nghĩa là trong cửa huyết này tối đa chỉ có 6 người sống sót. Mà đó là chưa tính đến rủi ro phát sinh. Cửa huyết thứ 7 vốn dĩ đã cực kỳ nguy hiểm. Lũ quỷ sẽ chỉ ngày càng mạnh thêm thôi. Hơn nữa còn có nhóm Bạch Sơn đang gây rối. Chẳng ai dám chắc sẽ không vì tự bảo vệ mình mà đâm sau lưng người khác cả. Nên chúng tôi chẳng tin ai hết. Tuy nhiên, chúng tôi có thể cho các người biết vài manh mối quan trọng mà chúng tôi tìm được hôm nay. Không cần kết minh, coi như là nhắc nhở lẫn nhau thôi. Mạnh Uyên đã đem việc hướng đi của con tàu bị sai và con quỷ chuyên xử lý người vào nửa đêm có thể là do thuyền trưởng quỷ biến thành, cùng với cách thoát khỏi sự truy đuổi của thuyền trưởng quỷ. 3 thông tin này kể cho nhóm 3 người Vương Hằng Nhiên nghe. Không thể nào, hướng đi của tàu bị sai ư? Vậy chẳng lẽ gợi ý của cửa huyết là sai sao? Nhưng cửa huyết đâu có đưa ra gợi ý sai được chứ? Gợi ý của cửa huyết chắc chắn không sai. Gợi ý thứ nhất nói là du thuyền đi về hướng Nam, chứ không phải du thuyền đang đi về hướng Nam. Đây chắc là trò chơi chữ của cửa huyết thôi. Nó muốn diễn đạt là con tàu này nên đi về hướng Nam mới đúng.
Đúng vậy, nên chuyến tàu quyên góp lần này 这次游轮运钱捐款 chính là một cú lừa từ đầu đến cuối. 特为的骗局。 Khả năng cao là do Vương Thế Huân đã lên kế hoạch kỹ lưỡng để chiếm đoạt 200 triệu tiền quyên góp đó đấy. Nói cho cùng thì vẫn phải tìm thêm thật nhiều chìa khóa thôi, nếu không ban đêm nhỡ đụng phải thuyền trưởng quỷ. Tiếc là mới chỉ tìm thấy có 2 chiếc. Ban đêm, mọi người đều đã bỏ qua một điểm mấu chốt rồi. Chúng ta tìm chìa khóa tàu, không chỉ để chống lại đòn tấn công của thuyền trưởng quỷ, 鬼的攻击， mà phần lớn là để dùng cano thoát khỏi đây. 船艇逃离这里， Cờ huyết muốn khiến những quỷ khách 为了让鬼客 bị giới hạn tầm nhìn trong chiếc du thuyền này, mà bỏ qua từ khóa nhiệm vụ là thoát khỏi du thuyền. 游轮这个关键词， Cuối cùng mới tung ra đòn thanh trừng quỷ khách. 与鬼客大清算， Lũ quỷ ngay từ ngày đầu tiên đã có tính tấn công mạnh như vậy, cũng là một cách gián tiếp gợi ý cho chúng ta điểm này. 也是 Xem ra, cờ huyết vốn dĩ không có ý định để chúng ta sống sót bước ra khỏi du thuyền đâu, mê mông. Nên việc cấp bách bây giờ là 当务之急是 nghĩ cách thoát khỏi du thuyền này. 游轮。 Nhưng với tình hình hiện tại mà nói, một người cầm một chìa khóa chỉ mở được một con thuyền thôi. Bây giờ Quách Hồng Vĩ đã bay màu rồi, số lượng thuyền chắc chắn lại giảm đi một chiếc nữa. Hơn nữa còn phải đề phòng Vương Thế Huân có thuật phân thân. Trương Huệ, khi tôi thấy Vương Thế Huân đối mặt với Viên Hiểu, 他与袁小相对时， thì hắn đã hóa thành làn nước rồi bay đi mất. Phân thân cũng hóa thành làn nước để đuổi theo chúng ta. 追我们 Các hành khách trong tàu, cách thức hành động của thuyền trưởng quỷ cũng là hóa thành nước. 方式也是化作水汽。 Điều này có nghĩa là Vương Thế Huân đã ra đi từ lâu rồi không? Sau khi mất thì biến thành quỷ, hoặc là năng lượng của hắn đã thăng cấp rồi. 的能力升级了。 Cái gì kia thế? Để tôi qua xem thử. Là người đã ra đi Vương Thế Huân. Vương Thế Huân thực sự đã bay màu rồi sao? Vậy thì có thể giải thích được 说得通， tại sao mọi hành sáu của Vương Thế Huân 这种行为 đều mang những đặc điểm của quỷ rồi. 特征啊。 Nhưng rốt cuộc là ai đã xử lý Vương Thế Huân 到 chứ? 底是谁把王世勋杀了？ Còn phải nghĩ sao? Chắc chắn là nhóm Bạch Sơn rồi. Lúc bọn họ đi buổi trưa đã để lại một câu là cứ chờ mà xem còn gì. Trên tay họ chắc chắn có những thông tin mà chúng ta không biết. Có lẽ bọn họ đã nhận được thư. Trên thư viết là nếu xử lý Vương Thế Huân, có thể làm giảm điểm thù hận của linh hồn hắn sau khi mất. Mục đích là để né tránh đòn tấn công của lệ quỷ và biến chúng ta thành bia đỡ đạn. Điểm thù hận sao? Mê mông. Trước đây một người bạn của tôi có kể rằng họ từng trải qua một cửa huyết thứ 7. Nhiệm vụ là bảo vệ 4 mục tiêu khỏi sự truy sát của lệ quỷ. Ở đó cửa huyết đã dùng tiểu xảo. Mục tiêu được bảo vệ thực chất lại bị lệ quỷ ưu tiên xử lý trước. Chỉ có cách hạ thấp điểm thù hận mới mong sống sót. Bạch Sơn bọn họ khả năng cao là đã dùng mưu kế tương tự. Mẹ kiếp, tôi đã bảo cái con mụ Bạch Sơn đó chắc chắn có vấn đề mà. 肯定有问题。 Ngay từ cái nhìn đầu tiên khi vào cửa này, tôi đã cảm thấy bọn họ chẳng phải hạng người tử tế gì rồi. Chào mừng quý vị đến với 终于来到 tàu từ thiện huyết oa. 战后游轮， Ha ha, trời cũng không còn sớm nữa. 天色也不早， Về nghỉ ngơi trước đi. 休息吧。 2 chiếc chìa khóa này đưa cho em và Tiểu Lâm. 2 người không cần lo cho anh đâu. Anh có thể trụ vững qua một đêm mà. Không, đưa một chiếc chìa khóa cho anh. Anh nhất định phải sống đấy. Quỷ xá chúng ta vốn dĩ chẳng còn lại mấy người rồi. Nghe em đi. Cầm lấy nhanh đi. Thuyền trưởng quỷ chắc sắp đến rồi đấy. Cứ thế này thì tất cả chúng ta đều sẽ bay màu ở đây mất. Tin anh đi, không sao đâu. Tiểu Lâm, đưa chị em đi đi. Chị, vào trong thôi. 进去吧， Đừng để anh rể phải lo lắng. Em tin là anh rể sẽ không sao đâu. 没事的。 May mà lúc chạy trốn mình đã tìm thấy một chiếc trong trung tâm thương mại, 在商场找到一， nên không cần phải khó xử như bọn họ. Nhưng mà 不过 rốt cuộc phải rời khỏi con tàu này thế nào? Cứ thế lên thuyền sao? 直接乘船吗？ Còn cả mục đích của nhóm Bạch Sơn nữa. 他们的目的 Vân Thành có vô vàn thắc mắc nhưng chẳng có ai giải đáp. 没有人回答。 Tuy nhiên, sự thật của vấn đề lại nham hiểm hơn nhiều so với những gì mọi người đồn đoán. 加一见， Này, anh định làm gì thế? Một lát nữa mọi người sẽ biết thôi. 就知道了。 Nghiêm thúc, đây là quỷ khí của 是 cháu. 我的鬼气， Lát nữa Vương Thế Huân vào thì chú cứ dùng đồ chơi mà xử hắn. 你就拿枪干他。 Nhất định phải xử lý trong một đòn. 机秘密 Cậu định làm cái gì thế? 要干什么？ Cậu không sợ hắn hóa thành lệ quỷ, 化作 rồi sau này quay lại tìm chúng ta gây phiền phức sao? Khi còn là người năng lực của hắn đã mạnh như thế rồi. 都如此强大， Thành quỷ rồi thì cứ gọi là khủng khiếp đến mức nào. 而知 Cậu còn chê thử thách này chưa đủ khó à? 我们不够难吗？ Chuyện đó chú cứ yên tâm đi Nghiêm thúc. 听吧，严叔， Cây đồ chơi quỷ khí này của cháu không phải dạng vừa đâu. 可不普通。
Nó có thể xử lý trực tiếp quỷ khách hoặc NPC. 鬼客或者 NPC， Cho dù có là quỷ đi chăng nữa, chỉ cần không phải loại quá bá đạo, 逆天的 thì đều có thể dọn dẹp sạch sẽ. 干掉 Hơn nữa sau khi quỷ khách hay NPC bị đồ chơi này xử lý, 手枪击杀后， sẽ không sinh ra thù hận đối với người sử dụng. 勇者产生仇恨值。 Tuy nhiên Phạm Tâm lại không hề nhắc đến việc nếu xử lý một quỷ khách hoặc NPC sẽ bị giảm 10 năm tuổi thọ. Còn nếu xử lý một lệ quỷ thì tác dụng phụ là sẽ bị giảm 15 năm tuổi thọ. Để nói cho Nghiêm Thu Thiện biết. Đến rồi, Nghiêm Thúc chuẩn bị đi. 严叔准备好， Nhìn kìa, trong vài phút hắn đang hóa quỷ, hãy kéo hắn vào góc khuất. 把他拖进拐角。 Chúng ta thoát khỏi đây, đừng để lộ sơ hở 不 gì. 要露出破绽。 Yên tâm đi, làm sao cậu dự đoán được là Vương Thế Huân sẽ đi xuống đây vậy? 会下来的。 Theo lý mà nói thì hôm qua phải là ngày an toàn chứ. 是安全日， Nhưng chưa hôm qua Quách Hồng Vĩ đã giả bộ bay màu vào ngày an toàn 安全日加 để dọa cho mọi người khiếp vía. 住了 Sau đó mọi người lại bị con quỷ phục vụ cầm chân. 鬼牵扯， Nên các người không để ý đấy thôi. 没注意到。 Cậu nói xa xôi làm cái gì chứ? 那么远干什么？ Mau nói đi, 快说。 làm sao cậu biết Vương Thế Huân sẽ đến đây? 知道王世勋会来这里的。 Hôm qua lúc mọi người đang gọi món, 菜的时候， tôi đã nhìn qua cửa kính của nhà hàng và thấy Vương Thế Huân đi vào trung tâm du khách. 进入了游客中心。 Đó mới chỉ là ngày đầu tiên thôi. 第一天， Nên tôi suy đoán rằng hành tung của Vương Thế Huân có thể liên quan đến khu vực an toàn. 安全区有关。 Vì thế tôi định hôm nay sẽ rời nhà hàng sớm 今天离开 để xử lý Vương Thế Huân. Và Bạch Sơn Chị đã cho tôi cơ hội đó. 你正好给了我机会。 Thế tại sao cậu lại muốn xử Vương Thế Huân? 告诉王世勋， Chính vì cái này đây, 这个 khi còn sống năng lực của hắn đã mạnh như thế rồi. 能力都如此强大， Sau khi mất hóa thành lệ quỷ chắc chắn sẽ còn mạnh hơn. 必然更强。 Lát nữa chúng ta lại đi tố cáo đám đần độn đang ở tầng hầm 2 với hắn. 二层的蠢驴跟他举报了。 Như vậy không chỉ lấy lòng được hắn một 刷 vố, 一波好感度， loại bỏ được mối nguy hiểm từ con lệ quỷ mới sinh này đối với chúng ta, 的危险。 mà còn lấy được chìa khóa kho tiền nữa. 出钥匙， Đúng vậy, cứ để Vương Thế Huân đi xử lý bọn chúng. 军去追杀他们， Còn chúng ta thì ngồi ngư ông đắc lợi thôi. 渔翁之利， Biết đâu còn có thể thông qua Vương Thế Huân 通过王世 để đối phó với thuyền trưởng quỷ nữa đấy. 掌鬼， Nên việc xử lý hắn là một công đôi việc. 是一件一举多得的事情。 Khá lắm, việc này cậu làm đẹp đấy. 这事儿你干得漂亮。 Vậy giờ chỉ cần đợi hắn hóa quỷ tỉnh lại thôi. 就等他化鬼苏醒了。 Hơn nữa tôi đã sớm phát hiện ra con du thuyền này 我早就发现这艘有 có hướng đi rất bất thường rồi. 向的异样， Cái la bàn mà Vân Thành cầm trưa này rõ ràng là quỷ khí. 罗盘显然是鬼气。 Nó sẽ thuận theo suy nghĩ của người sở 持 hữu. 有者的思想 Đợi chuyện của Vương Thế Huân xong xuôi, 事了结， chúng ta sẽ đi cướp cái la bàn đó. 罗盘 Vậy còn số lượng cano không đủ, 数量不够， tình cảnh chắc chắn sẽ có một người không có thuyền thì giải quyết thế nào? 怎么破解？ Cái đó thì đơn giản thôi. 简单， Chúng ta đã tìm được 3 chiếc chìa khóa rồi, 3把钥匙， đủ để thoát khỏi đây rồi còn gì. 这里 Đến lúc đó cứ bắt lấy một đứa trong đám người kia, 绑一个 mang theo bên mình. 身携带 Đợi khi chúng ta lấy được tiền và lên thuyền rồi, 坐上船 thì cởi trói cho nó rồi tiễn nó cho quỷ là xong. 给鬼 Như vậy là có thể dễ dàng vượt qua cửa này rồi. 过了这扇门， Đủ rồi, khiêm tốn thôi nào. 低调低调。 Nếu bọn chúng đã nhất quyết đối đầu với chúng ta, 和我们斗， thì đừng trách chúng ta độc ác.